Nếu bạn nghĩ sốt xuất huyết chỉ đơn giản là sốt, nổi ban và tự khỏi, thì bạn đã lầm. Mùa sốt xuất huyết năm nay có những diễn biến vô cùng bất thường, mà chính các bác sĩ cũng phải bất ngờ. Không còn là câu chuyện của sốt cao, chảy máu chân răng thông thường, chúng ta đang đối mặt với những biến chứng lạ mà ngay cả người có kinh nghiệm cũng dễ bỏ sót. Một người phụ nữ 30 tuổi, sốt 3 ngày, nghĩ sốt siêu vi bình thường. Chị vẫn đi làm, uống thuốc hạ sốt, cho đến khi bỗng dưng lú lẫn, co giật rồi hôn mê. Hay một cậu bé 10 tuổi, tưởng chừng đã qua cơn nguy kịch, bỗng dưng mệt lả, vàng da, vàng mắt, suy gan cấp tính chỉ trong 24 giờ. Tại sao lại như vậy? Những biến chứng ít ai ngờ tới này có cơ chế nào? Liệu bạn có đang tự chữa trị sai cách? Và một trong 3 biến chứng này là kẻ giết người thầm lặng, cực kỳ khó nhận biết. Nếu không theo dõi đúng cách, hậu quả sẽ cực kỳ khủng khiếp. Câu trả lời sẽ ở cuối video. Hãy ở lại và lắng nghe. Sốt xuất huyết, Dengue, là bệnh truyền nhiễm cấp tính do virus Dengue gây ra, lây truyền qua muỗi Aedes aegypti. Cứ tưởng là căn bệnh quen thuộc của người dân Việt Nam mỗi mùa mưa, nhưng năm nay có những điểm khác biệt. Dữ liệu từ Bộ Y tế cho thấy, số ca mắc sốt xuất huyết năm nay tăng đột biến. Đáng chú ý, tỷ lệ các ca nặng, ca có biến chứng bất thường cũng gia tăng bất thường. Điều này có thể liên quan đến một chủng virus mới có độc lực cao hơn, hoặc cũng có thể do sự thay đổi về miễn dịch của cộng đồng sau giai đoạn dịch bệnh kéo dài. Virus Dengue tấn công vào tế bào nội mô mạch máu, làm tăng tính thấm thành mạch. Dịch huyết tương bị thoát ra ngoài lòng mạch, dẫn đến cô đặc máu và giảm tiểu cầu. Đây chính là cơ chế gây ra các triệu chứng kinh điển như sốt cao, xuất huyết dưới da, chảy máu chân răng. Tuy nhiên, nếu quá trình này diễn ra một cách mạnh mẽ, nó sẽ gây ra những biến chứng cực kỳ nguy hiểm. Không chỉ là vấn đề của sốt cao nữa, quý vị ạ. Đây là vấn đề của sự sống còn, nếu không nhận biết đúng và kịp thời. Hãy cùng tôi đi sâu vào 3 biến chứng lạ mà tôi muốn cảnh báo với các bạn. Biến chứng 1. Tổn thương gan, thận cấp tính. Thông thường, sốt xuất huyết chỉ gây tăng men gan thoáng qua. Nhưng năm nay, chúng ta thấy nhiều ca suy gan cấp, vàng da, vàng mắt, thậm chí là suy thận. Virus Dengue tấn công trực tiếp vào tế bào gan, gây viêm gan. Khi gan bị tổn thương nặng, chức năng tổng hợp protein đông máu bị suy giảm, dẫn đến tình trạng xuất huyết nặng hơn. Một ví dụ điển hình là trường hợp của cậu bé 10 tuổi ở đầu video. Tưởng chừng đã qua giai đoạn nguy hiểm, em đột nhiên vàng da, vàng mắt, đau tức hạ sườn phải. Bệnh viện xét nghiệm men gan AST-an tăng lên gấp hàng chục lần và có dấu hiệu suy gan cấp. Nếu không được điều trị kịp thời, suy gan cấp có thể dẫn đến hôn mê gan, tử vong. Cách theo dõi, người bệnh cần chú ý các dấu hiệu vàng da, vàng mắt, tiểu ít, nước tiểu sẫm màu. Nếu có, cần lập tức đến bệnh viện để xét nghiệm chức năng gan, thận. Biến chứng 2, rối loạn đông máu nặng. Đây là biến chứng ít gặp nhưng vô cùng nguy hiểm. Mặc dù sốt xuất huyết gây giảm tiểu cầu, nhưng cơ thể vẫn có một hệ thống đông máu bù trừ. Tuy nhiên, một số trường hợp nặng, virus kích hoạt quá mức hệ thống đông máu, gây ra hiện tượng đông máu nội mạch rải rác. Tưởng tượng thế này, cơ thể bạn vừa mất tiểu cầu, lại vừa tạo ra các cục máu đông nhỏ li ti trong mạch máu. Điều này dẫn đến tắc nghẽn vi mạch, gây tổn thương các cơ quan như tim, phổi, não. Cùng lúc đó, các yếu tố đông máu bị tiêu thụ hết, dẫn đến tình trạng xuất huyết ồ ạt không kiểm soát được. Đây là lý do nhiều bệnh nhân đột nhiên bị chảy máu trong, xuất huyết nội tạng, tụt huyết áp và tử vong rất nhanh. Cách theo dõi, dấu hiệu nhận biết là các mảng bầm tím xuất hiện bất thường, xuất huyết liên tục không cầm được, ngay cả khi tiểu cầu chưa xuống quá thấp. Biến chứng 3, tổn thương thần kinh trung ương. Ít ai nghĩ sốt xuất huyết có thể gây tổn thương não. Nhưng thực tế, virus Dengue có thể vượt qua hàng rào máu não, gây viêm não, màng não. Trường hợp người phụ nữ 30 tuổi ở đầu video là một ví dụ. Các triệu chứng như lú lẫn, thay đổi ý thức, co giật, đau đầu dữ dội, thậm chí là hôn mê, có thể xuất hiện mà không đi kèm với xuất huyết rõ rệt. Biến chứng này thường xảy ra vào giai đoạn cuối, khi bệnh nhân tưởng chừng đã hồi phục. Nó cực kỳ khó chẩn đoán nếu chỉ dựa vào các triệu chứng thông thường. Cách theo dõi, nếu người nhà có biểu hiện bất thường về hành vi, lú lẫn, nói nhảm hay co giật, hãy lập tức đưa đến bệnh viện để bác sĩ thăm khám và chụp chiếu. Và còn một yếu tố ít ai biết, mình sẽ bật mí ngay sau đây. Đó là những người từng mắc sốt xuất huyết lần 2 có nguy cơ biến chứng nặng hơn gấp nhiều lần. Lý do là gì?
Chính hệ miễn dịch của bạn khi gặp lại virus đã phản ứng quá mạnh, gây ra cơn bão cytokine, làm tình trạng xuất huyết và tổn thương cơ quan trầm trọng hơn. Vậy chúng ta phải làm gì? Quy tắc theo dõi tại nhà. Theo dõi sát sao, tuyệt đối không chủ quan. Sốt xuất huyết diễn biến phức tạp, nhất là vào ngày thứ 3-7 của bệnh. Đây là giai đoạn nguy hiểm, khi sốt đã giảm nhưng các biến chứng lại bắt đầu. Uống đủ nước, uống Orezon hoặc nước lọc, nước trái cây để bù dịch. Hạn chế các loại nước ngọt, nước có ga. Hạ sốt đúng cách, dùng paracetamol đơn thuần, không dùng aspirin hay ibuprofen vì có thể làm tăng nguy cơ chảy máu. Dấu hiệu cần nhập viện. Đau bụng dữ dội, đặc biệt ở vùng gan. Vàng da, vàng mắt, tiểu ít. Nôn mửa liên tục. Chảy máu bất thường, chảy máu mũi, chân răng không ngừng, xuất huyết tiêu hóa. Lơ mơ, lú lẫn, tay chân lạnh, vật vã. Một hành động nhỏ bạn có thể làm ngay hôm nay, đó là đừng để muộn mới hối tiếc. Nếu có bất kỳ dấu hiệu bất thường nào kể trên, hãy đến ngay cơ sở y tế gần nhất. Tuyệt đối không tự ý chữa trị tại nhà khi có dấu hiệu cảnh báo. Tôi đã chứng kiến nhiều câu chuyện đau lòng, nhưng cũng có những câu chuyện đầy hy vọng. Một gia đình đã nhận thấy con mình mệt lả bất thường, dù sốt đã giảm. Họ lập tức đưa bé đến bệnh viện và phát hiện kịp thời tình trạng sốc sốt xuất huyết. Nhờ vậy, bé được cứu sống. Sức khỏe là tài sản vô giá, và việc lắng nghe cơ thể, lắng nghe những kiến thức y khoa chính xác là cách duy nhất để bảo vệ nó. Đừng để sốt xuất huyết trở thành nỗi ám ảnh. Hãy hành động ngay từ hôm nay. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy nhấn like, share video này đến những người thân yêu để bảo vệ sức khỏe cộng đồng. Và đừng quên đăng ký kênh Chen Sức Khỏe để không bỏ lỡ những video quan trọng tiếp theo.